Vậy thì mấy anh đấy cũng là kiểu là chuyên viên về cái mảng đấy ở trong cái department của anh luôn đúng không? Thì cũng nói chung là đứng đầu cũng gần như là quản lý trong cái project ấy. Dạ. Thì có là những team đấy và cũng là và làm việc nhiều nữa thì chắc là quản lý nữa. Quản lý thì chuyên chỉ những người đấy sẽ theo dõi tiến độ mình test như thế nào, nói chung là đảm bảo để hiệu suất công việc là đúng trong ngày á. Dạ. Vậy thì còn còn về vấn đề khách hàng thì sao anh? Bình thường anh sẽ giao tiếp với khách hàng như thế nào và khách hàng của anh đa số là ở đâu? Hiện tại khách hàng chính của anh là ở bên Mỹ, Dạ. là công ty tập đoàn Avaya, công ty đa Dạ. quốc gia. Thì khách hàng hầu hết là bên Mỹ, nên cách giao tiếp là meeting thôi. Và mình meeting online như trực tiếp như vậy đấy, vô meeting xong rồi họ yêu cầu gì, xong rồi dev họ nói chung là trao đổi với nhau trong meeting thôi, để mà thống nhất đầu tiên là thống nhất deadline là ngày nào phải ra được cái sản phẩm hay là như thế nào á, để cả dev và cả test biết, để mà có một cái lộ trình để đưa ra sản phẩm gọi là hoàn hảo nhất cho khách hàng. Vậy bình thường nếu như vậy thì anh có gặp những khó khăn gì khi mà giao tiếp với họ hay là có những Khó khăn thì cũng có một số dự án ấy, dạ. khách hàng là làm việc với Ấn Độ, thì Ấn Độ nói tiếng Anh thì cũng hơi khó nghe, ban đầu nghe thì cũng hơi sốc không hiểu. Thế nhưng mà tại vì mình meeting mình không hiểu, nhưng mà trong team mình còn nhiều người á, thì Dạ. có những anh chị đấy, thì có những anh chị lớn như đã bảo nói là có những anh lớn đấy, thì Dạ. anh lâu năm rồi, anh nghe riết anh quen rồi, thì mình không hiểu thì mình có thể hỏi lại, để tại vì test này làm một project là luôn luôn là làm theo team chứ không có làm một mình, nên hên là cũng có thể là mình hỗ trợ lẫn nhau để cùng, nói chung là sản phẩm để đảm bảo tốt nhất trước khi ra khách hàng thôi. Hoặc là có những khó khăn nữa là khi mà nhận dự án mới á, cái kiểu là khi mà các dự án cũ đã chạy theo một cái guồng rồi á, thì công việc nó cứ đều lấy mình quen rồi mà, cứ như vậy. Còn khi mà mình cứ nhận phải một dự án mới thì gần như là mình bắt đầu từ con số 0 rồi, mình phải đọc hiểu hết lại từ con số 0 luôn. Thì đấy, theo anh là đấy là thách thức mỗi lần mà mỗi lần mở được những dự án mới, vậy thì công ty càng phát triển càng có thêm dự án. Thì đó cũng là thách thức, thì cũng là cơ hội cho mình được tiếp xúc nhiều thứ thêm để mình học hỏi thêm thôi. Vậy thì anh nghĩ thì em đã đọc qua, thấy anh nói về cái test như vậy rồi, thì anh nghĩ là cái việc mà đọc lại hết tất cả cái project ấy, nó là cái giai đoạn mà tốn nhiều thời gian nhất của anh hay là nó còn một giai đoạn khác nữa? Vậy thì theo Thường thì cái thời thời gian nhất gian của anh. mà khi tốn thì nhiều thời gian nhất là khi nhận một project mới, Dạ. là thường là phải bỏ khoảng, tùy, có dự án khó thì phải mất 2 tuần liền chỉ để investigate thôi. Còn có những dự án là gần như ngày nào mình cũng phải daily meeting luôn, trao đổi trực tiếp luôn, là ngày nào mình cũng phải meeting để xem có vấn đề gì hay không, thì để mà vừa làm việc với customer vừa làm việc với designer trực tiếp daily luôn. Năm ngoái thôi, đúng rồi, mới năm ngoái là anh gần như ngày nào anh cũng phải meeting 1 đến 2 lần luôn trong một ngày, mà đôi khi trái giờ, tại vì làm với kia, nhưng mà thường là mình phải ưu tiên cho nó chọn giờ, nó khách hàng. Còn mình là ấy thì có khi là mình phải meeting khuya 9 giờ tối hay là gì mình vẫn phải làm, thì cái đấy cũng là những khó khăn thôi, nhưng cũng là cơ hội để mình học hỏi thêm ấy. Dạ. Vậy thấy cũng hay. Dạ. Đó. Rồi thì nếu mà như vậy thì có khi nào mà anh phải làm qua đêm hay là này nọ? Trong 5 năm làm việc thì có làm qua đêm, 2 tuần liền ngủ lại công ty luôn. Là hồi đấy là khách hàng ở Anh gặp sự cố, xong nó mắng quá trời. Kiểu là mình chắc là mình để lỗi xảy ra lớn quá,
mix sang bên customer ấy, xong Dạ. nó yêu cầu phải fix ngay cho nó, tại vì nó là ngân hàng, nó làm việc nó là ngân hàng, nó Dạ. yêu cầu là phải fix ngay, lên gần như là 2 tuần đấy là ăn ngủ ở công ty luôn. Mình làm test xong mình đưa kết quả lại cho dev đưa xem lỗi, đưa một cái bug fix thử, xong rồi lại cứ test, rồi lại cứ đưa bit cho tới khi xong 2 tuần đấy thì nó nói chung là phần mềm nó ok, hệ thống nó thuộc ok hết, thì lúc đấy mới nhẹ nhõm được, chứ không là cũng khá nguy hiểm. Dạ. Là cũng có, nhưng mà xác suất không nhiều. Là đấy là những cái trường hợp là khách hàng họ yêu cầu mình phải làm xong trong cái thời gian quá ngắn, thì mình phải cố gắng mình thức khuya mình làm thôi. Dạ. Đó. Vậy thì đến với câu hỏi cuối cùng ấy, thì em muốn hỏi là anh có thể cho em một ví dụ về cái công việc mà anh đã từng làm rồi và anh thấy nó là quan trọng trong cái công việc nhất, quan trọng nhất trong cái công việc của anh ấy. Quan trọng nhất trong công việc thì anh nghĩ là tính cẩn thận. Tại vì tính cẩn thận của một tester, tại vì chỉ cần mình ý mình cứ nghĩ là có những case trường hợp ấy rất là dễ dàng có thể thấy ra được lỗi luôn, nhưng mà do mình ý mình bảo là như vậy dễ, vậy sao mà nó sai được chẳng hạn, đúng không? Sao mà có lỗi được, do mình ý. Nhưng mà thực sự phải để làm được tester là phải có tính cẩn thận, rất cẩn thận để check tất cả những nhỏ nhất, dù là một nhỏ nhất cũng không được phép bỏ qua, để thì mới có thể yên tâm được là sản phẩm ra đến khách hàng không có lỗi. Dạ. Đó. Vậy thì tất cả, nếu mà tổng hợp tất cả lại thì chắc là buổi phỏng vấn này chắc em cũng dừng tại đây nhé. Em cảm ơn anh vì đã đóng góp rất là nhiều những thông tin hữu ích. Dạ. Rồi, ok, chào em. Dạ, bye anh. Bye em.